đứng giữa ngã ba Đồng Lộc, nghe như trong lòng đất vọng lời ca. Nhớ mẹ, nhớ cha, nhớ câu ví sông La. Hoàng hôn xuống, ánh chiều tà dáng đỏ, dáng đỏ chiều quê nhuộm hồng phân mộ. Mau tìm hoa mua, đợi chờ nhung nhớ những linh hồn bất tử tuổi đôi mươi. Chào lừa tùy phong một thời và mãi mãi, tiêu đời thanh trung phong tuổi đương thì con gái cười với bóng thu xây đài chiến thắng vinh quang. Các chị ơi, đừng gọi chúng em là chị. Hơn nửa thế kỷ trôi qua, chúng em có thêm tuổi nào đâu. Lời hẹn ước xưa lòng vẫn xốn xao, lọn tóc thề gửi lại trần, vẫn đợi người về xe kết. Các chị ơi, trong giây phút định mệnh ấy, các chị đã mang theo những gì, để lại những gì nơi trần thế. Đất nước quê hương vẫn ghi nhớ suốt đời, tuổi 18, 20, 21, 22, các chị đã làm lên một thời và mãi mãi. Chữ em làm đường, đường thông xe chạy. Anh biết lấy gì á, chứ để lại cho em. Chứ để lại xe thì sợ pháo không thông. Mà để lại pháo thì sợ anh mẹ cong mất nơi. Này,
vẫn luôn mang theo và giữ mãi bên mình. Chị Xuân ơi, giữa là lời hẹn ước của chị và anh Vinh đã không thành. Hai người đã không cùng nhau để về quê thăm mẹ, thăm cha được nữa rồi. Cúc, Cúc ơi, em mơ mơ, em mơ mơ, Cúc ơi. Rằng em cứ mãi đi tìm đồng đội, hãy về đi, hãy về đi, tiểu đội đang chờ. À, trường võ thì tần là điểm danh, chỉ thiếu mình em. Chín bỏ làm mười răng đường. Mặt đau thương núi sông gào khóc thì em hỡi Cúc ơi, em mơ mơ sông thác hãy về đây cùng đồng đội xếp mơ. Trời đồng lòng khóc thương mưa đổ một ngàn, đất đồng lòng mọc lên mười đỏ hoa chênh nở, mười cô gái trắng trong giường ngã ba đồng lòng quyền giữ cho tổ quốc quyền sinh. Người đại trần gian thương nhớ đời thơ, công vĩ đỏ nước cả lá biên sở, thương khi có tiếng liêng cả những lời nhắn nhủ, chỉ một món lương đừng trẻ tại sáng nắng. Những bông hoa sắc thắm bốn mùa, hoa đồng lộc những bông hoa bắt từ gửi ca màu sương vào trong lòng đất mẹ, cho những con đường mai trẻ tuổi 20.